Sau cuộc chiến vô vàn khó khăn tại Wano quốc, băng mũ rơm đã được biết tới là một băng hải tặc tứ hoàng khét tiếng. Họ tiếp tục hành trình tìm kiếm kho báu vĩ đại One Piece. Điểm đến tiếp theo trong chuyến hành trình là hòn đảo tương lai mang tên Egghead. Egghead là một hòn đảo mùa đông nằm ở Tân Thế Giới và thuộc quyền quản lý của chính quyền thế giới. Trước đây Egghead còn có tên gọi là phân khu khoa học phòng thí nghiệm số 8 của Hải quân. 4 năm trước, nhà khoa học lỗi lạc Vegapunk tới đây làm việc và sinh sống thì hòn đảo đã được biết tới với biệt danh là đảo tương lai. Bằng trí tuệ đỉnh cao của mình, ông đã khiến khí hậu mùa đông nơi đây trở thành khí hậu nhiệt đới. Ngoài ra hòn đảo còn sở hữu những công nghệ được cho là vượt thời đại khoảng 500 năm, nhưng đó chỉ là bề nổi mà nhiều người biết tới. Thực ra thì các công nghệ tiên tiến đó đều được học hỏi và nghiên cứu từ vương quốc cổ đại 900 năm về trước. Sự thật này chỉ là một trong nhiều bí ẩn nhỏ được vén màn khi băng mũ rơm xuất hiện trên đảo. Và sau đây là top 5 bí ẩn được vén màn tại Egghead từ chapter 1061 tới chapter 1119. Top 1. Bí ẩn về tiến sĩ Vegapunk. Ban đầu chúng ta chỉ biết tiến sĩ Vegapunk là một thiên tài, thủ lĩnh một tổ chức các nhà nghiên cứu khoa học ngoài vòng pháp luật có tên là MAS. Sau đó nhóm bị bắt và ông chuyển sang làm việc cho chính quyền thế giới với cương vị lãnh đạo một nhóm khoa học đặc biệt có tên là SSG. Tổ chức này phụ trách việc nghiên cứu và phát triển các vũ khí cho chính phủ thế giới. Được biết tới là cha đẻ của các phát minh vĩ đại như còng đá biển khắc chế năng lực trái ác quỷ, lực lượng pacifista và các trái ác quỷ nhân tạo. Tại arc Egghead, bí ẩn về nhà khoa học lỗi lạc này cuối cùng cũng được vén màn. Cụ thể, ông có ngoại hình cao lớn với tứ chi mảnh khảnh và mái tóc bạc điển hình của một người lớn tuổi. Điểm nhấn đáng chú ý đó là chiếc lưỡi dài và phần đầu to quá khổ của ông. Sở dĩ có chiếc đầu khổng lồ như thế là do ông đã ăn trái ác quỷ não. Thứ trái cây này giúp ông có thể ghi nhớ mọi loại kiến thức mà ông tiếp cận, kiến thức nạp vào càng nhiều thì kích thước cái đầu càng to ra. Chính vì thế ông đã quyết định cắt phần đầu đi và bảo quản nó trong một phòng thí nghiệm. Hiện tại trên đầu ông được gắn một thiết bị hình nửa quả táo có thể kết nối với phần đã bị cắt ở phòng thí nghiệm. Vegapunk cũng giống như những nhà khoa học khác, ông luôn bận rộn với công việc nghiên cứu của mình. Vì vậy để giảm tải số lượng công việc, tiến sĩ này đã tạo ra 6 bản thể khác nhau và gọi chúng là 6 vệ tinh. Những vệ tinh này đại diện cho các phần tính cách khác biệt của ông, họ đều được đánh số thứ tự cùng với tên gọi cụ thể. Băng 01 Saka, bản thể này đại diện cho lý trí và ở khía cạnh tốt của Vegapunk. Saka có ngoại hình trung bình cao khoảng bằng Sanji, ông mặc một chiếc áo dài và đội một chiếc mũ bảo hiểm có đánh số 01 ở mặt. Saka có đeo một thiết bị trông giống như tai nghe được gắn anten để liên lạc với các vệ tinh khác. Băng 01 là người điềm tĩnh và logic, ông luôn quan sát kỹ cũng như đánh giá chi tiết về một sự vật sự việc nào đó. Cũng bởi vì lấy duy lý làm chủ đạo nên Saka là người rất cẩn thận đề phòng những biến cố nguy hiểm có thể xảy ra. Bằng chứng là mặc dù đang phải nhờ băng mũ rơm đem sao chủ chạy trốn nhưng ông vẫn điều khiển đôi giày của họ để đề phòng nguy cơ. Băng 02 Lilith. Lilith có ngoại hình là một phụ nữ trẻ với mái tóc ngắn màu vàng. Cô mặc một bộ đồ liền thân màu hồng, bên ngoài khoác một chiếc áo khoác ngắn màu tím cùng màu với đôi giày đom mà cô sử dụng. Băng 02 luôn đeo một thiết bị trông như tai nghe được gắn anten để có thể liên lạc với các vệ tinh khác. Lilith mang khía cạnh tà tâm và là hiện thân cái ác của Vegapunk. Cô thường dùng vũ khí công nghệ để cướp đồ của hải tặc hoặc những kẻ xâm nhập bất hợp pháp vào Egghead. Cô không thích nghe lệnh và có nhiều xung đột với Saka. Lilith mang tính cách hấp tấp và bốc đồng, cũng chính vì điều đó nên cô được xem là bản thể hiếu chiến nhất. Mặc dù có nhiều điểm không tốt như vậy nhưng băng 02 vẫn rất quan tâm và bảo vệ các vệ tinh khác khi gặp nguy hiểm. Băng 03 Edison. Edison có vẻ ngoài là một robot với kích thước nhỏ như một đứa trẻ. Phần đầu nổi bật với hình bầu dục và hai phần phụ giống như tai thỏ. Băng 03 mặc một bộ đồ một nửa màu xanh lá cây và một nửa trắng. Edison là bản thể tài năng của Vegapunk, ông bận rộn với các thí nghiệm và luôn nảy ra nhiều ý tưởng mới. Ông cũng quan tâm và bảo vệ các vệ tinh khác khi gặp nguy hiểm. Băng 04 Pythagoras. Pythagoras là một người máy với phần đầu nổi bật là một quả cầu có chiếc chìa khóa cắm bên trên. Phần đầu này có thể tách ra khỏi thân chính và di chuyển độc lập. Là vệ tinh trí huệ của Vegapunk, Pythagoras luôn tỏ ra điềm tĩnh và rất hứng thú quan sát hiệu quả của các phát minh. Nhiệm vụ của ông là biên soạn và phân tích dữ liệu, đồng thời cũng là người hiện thực hóa các ý tưởng của Edison. Băng 04 rất quan tâm tới việc giữ quan hệ hài hòa giữa các vệ tinh và bảo vệ các vệ tinh khác khi gặp nguy hiểm. Băng 05 Atlas. Atlas có vẻ ngoài khá to lớn và trẻ trung. Phần đầu nổi bật với đôi tai cụp xuống và cũng đeo thiết bị nghe có gắn anten kết nối trên một bên tai. Trang phục của băng 05 có hai màu trắng và hồng giống như mái tóc của cô. Atlas là vệ tinh thịnh nộ của Vegapunk cho nên cô có tính khí nóng nảy và trở nên bạo lực khi tức giận. Cô cũng quan tâm và bảo vệ các vệ tinh khác cùng với sao chủ của mình. Băng 06 York. York là một phụ nữ trẻ có ngoại hình to lớn, mái tóc vàng và miệng khá rộng. Cô mặc một chiếc áo ngắn màu xanh bên trong và khoác một chiếc áo khoác màu vàng bên ngoài. York là vệ tinh ham muốn của Vegapunk, cô đảm nhận nhiệm vụ thực hiện các sinh hoạt hàng ngày như ăn ngủ vệ sinh để cung cấp năng lượng cho các vệ tinh khác.
Băng 06 trên thực tế rất mưu mô và tham vọng, cô không ngần ngại phản bội các vệ tinh khác để được làm một long tinh, thậm chí George còn muốn chỉ có mình cô là Vegapunk duy nhất tồn tại. 6 vệ tinh này có tính cách và suy nghĩ biệt lập nên họ có thể xem là 6 người khác nhau. Họ thường xuyên đồng bộ thông tin tới Punk Record để chia sẻ những thông tin mà mình thu thập được. Với sự phản bội của George, bí mật về việc nghiên cứu thế kỷ chống bị tiết lộ khiến cho sao chủ Vegapunk đã bị chính quyền tiêu diệt. Sở dĩ ông quyết định làm việc cho chính quyền thế giới bởi vì chỉ có họ mới đủ nguồn lực để ông nghiên cứu và phát minh. Vegapunk mong muốn những phát minh của mình có thể giúp toàn bộ người dân trên thế giới có một cuộc sống tốt hơn. Một trong những phát minh mạnh mẽ của ông cũng được tiết lộ, đó chính là hỏa mẫu. Thứ năng lượng này được cho là tiệm cận thứ năng lượng vĩnh cửu có thể khởi động vũ khí cổ đại. Chỉ tiếc rằng nó đã bị chính quyền sử dụng cho những mục đích đen tối. Top 2. Bí ẩn về bạo chúa Kuma và hải tặc Bonnie. Tại Egghead, những thông tin về thất vũ hải Kuma và hải tặc Bonnie cũng được tiết lộ. Thật không ngờ rằng đằng sau cái danh bạo chúa cùng vẻ ngoài lạnh lùng của Kuma là một tấm lòng nhân hậu và cuộc đời bất hạnh. Bản thân là một thành viên trong quân cách mạng nhưng sau đó ông lại quay sang làm tay sai cho chính quyền với vị trí là một trong thất vũ hải. Lý do đằng sau chính là để cứu cô con gái Bonnie của ông. Thực ra Kuma với Bonnie không có quan hệ huyết thống nhưng ông vẫn hết mực yêu thương cô. Bonnie khi bé bị mắc một căn bệnh có tên là vảy Sapphire, căn bệnh quái ác khiến cô có thể mất mạng bất cứ lúc nào mà chỉ có tiến sĩ Vegapunk mới chữa khỏi. Cho nên Kuma đã bị Saturn lừa gạt trở thành tay sai và vật nghiên cứu cho chính quyền. Mà chính tên lão tinh này là kẻ tạo ra căn bệnh đó. Ông sau đó bị xóa hết ký ức rồi trở thành một người máy vô tri. Lý do Bonnie trở thành hải tặc cũng là vì đi tìm Kuma. Cô thực chất mới chỉ 16 tuổi, tuy nhiên bằng năng lực trái ác quỷ có thể tác động tới tuổi thọ của vật thể sống nên cô luôn mang hình dạng một cô gái trưởng thành. Sức mạnh kỳ lạ của cô cũng có thể hóa thân thành Nika giống Luffy, tuy nhiên đó chỉ là sự sao chép mà không hoàn toàn sở hữu toàn bộ khả năng của Luffy trong trạng thái Gear 5 này. Top 3. Bí ẩn về lực lượng Seraphim. Lực lượng Seraphim là một đơn vị pacifista đặc biệt do nhóm nhà khoa học đặc biệt đứng đầu là Vegapunk phát triển. Lực lượng này được chế tạo nhằm mục đích thay thế cho lực lượng thất vũ hải để giúp chính quyền cân bằng các thế lực. Tại Egghead, chúng ta được thấy sự hiện diện của các Seraphim này. Chúng có bề ngoài giống như các thất vũ hải khi còn bé do được tạo ra từ các yếu tố di truyền của các cựu lãnh chúa này. Ngoài ra chúng còn sở hữu năng lực của tộc người mặt trăng được lấy từ kinh và một loại sức mạnh được chiết xuất từ các năng lực trái ác quỷ hệ Paramecia gọi là máu xanh gắn ở cánh tay. Nhờ được tạo ra từ những yếu tố siêu việt như vậy cho nên Vegapunk gọi chúng là hình thái nhân loại mạnh nhất. Các Seraphim này cũng hoạt động theo sự điều khiển của chip thẩm quyền giống như các pacifista khác. Sức mạnh của chúng đều đã được hai tứ hoàng là Zoden và Luffy công nhận, họ đã gặp phải vô vàn khó khăn khi đối đầu với chúng. Từ khả năng chiến đấu linh hoạt cho tới khả năng hồi phục mạnh mẽ của tộc người mặt trăng. Nếu để chúng phát triển thêm nữa thì các Seraphim này sẽ là một lực lượng đáng gờm trong tương lai. Top 4. Bí ẩn về Joy Boy và lịch sử thế kỷ trống. Tại Egghead, thông qua thông điệp được truyền đi khắp thế giới sau khi Vegapunk chết, chúng ta đã có thêm nhiều thông tin về Joy Boy cũng như lịch sử thế kỷ trống. Theo như nhà khoa học lỗi lạc này cho biết thì cuộc chiến tranh ở thế kỷ trống đã làm nước biển dâng lên hàng trăm mét. Sức hủy diệt của các vũ khí cổ đại đã khiến thế giới vô biên trong quá khứ bị nhấn chìm, tạo ra sự chia cách các hòn đảo và vùng đất như hiện nay. Điều này khiến không ít người đọc nghi ngờ One Piece chính là một mảnh thế giới liền mạch trong quá khứ, một vùng đất rộng lớn không bị chia cắt bởi biển cả. Ông cũng tiết lộ Joy Boy là hải tặc đầu tiên và cuộc chiến ở thế kỷ trống là cuộc chiến giữa hai hệ tư tưởng. Rất khó phân định tốt xấu của hai bên. Thêm một chi tiết nữa đó là vẫn còn một đồng minh của Joy Boy tồn tại tới bây giờ ngoài Convoy Junesa. Đồng minh này chính là người máy cổ đại có tên MS được Vegapunk đem về Egghead nghiên cứu. Bằng một mối liên kết nào đó mà khi Luffy trong trạng thái Gear 5 đã khiến người máy này hoạt động. MS sẽ là hy vọng để giúp băng mũ rơm và các vệ tinh Vegapunk còn sống thoát khỏi Egghead. Top 5. Bí ẩn về sức mạnh của ngũ lão tinh. Do những diễn biến tại arc Egghead nằm ngoài dự liệu của ngũ lão tinh khi có sự xuất hiện của Luffy, Bonnie và việc truyền thông điệp của Vegapunk đi khắp thế giới đã buộc 5 kẻ đứng đầu chính quyền phải hiện thân. 5 kẻ này dịch chuyển tới đảo tương lai bằng một nghi thức triệu hồi. Hình dáng khi chiến đấu của họ trông như trái ác quỷ hệ Doan, tuy nhiên cụ thể là gì vẫn chưa được xác nhận. Chỉ biết Saturn mang hình thái của một con nhện quỷ to lớn, Marcus Mark mang hình thái của một con chim quỷ to lớn, Wakiri mang hình thái của một con heo quỷ to lớn, Nusuro mang hình thái của một bộ xương ngựa quỷ to lớn, Jupiter mang hình thái của một con sâu cát quỷ to lớn. Cả 5 lão này đều sở hữu 3 loại haki ở mức tối cao, đồng thời khả năng hồi phục mạnh mẽ khiến họ gần như bất tử trong mắt đối thủ. Ngay cả Luffy trong trạng thái Gear 5 cũng không thể khiến họ tổn hại. Các lão tinh này có thể giao tiếp với nhau từ xa, nó tương tự như cách giao tiếp giữa Luffy với Momonosuke hay giữa Momonosuke với Junesa. Nhìn chung sức mạnh của 5 lão này ở một đẳng cấp cực kỳ cao tính tới hiện tại. Trên đây là 5 bí ẩn đã được vén màn tại đảo Egghead tính tới chapter 1119, có những chi tiết đan xen vào trong arc nhưng không phải diễn biến trên đảo nên sẽ không được liệt kê trong video. Cảm ơn các bạn đã xem video và đừng quên đăng ký kênh ủng hộ Haki Review nhé.